Trong thế giới hoang dã châu Phi, không chỉ những loài thú săn mồi lớn mới tạo nên những trận chiến sinh tử. Khỉ đầu chó và tinh tinh, hai loài linh trưởng thông minh, hung hãn và giàu chiến thuật, cũng thường xuyên đối đầu để giành lãnh thổ, nguồn thức ăn và quyền sống còn. Mỗi cuộc chạm trán đều là màn phô diễn sức mạnh, trí tuệ và cả sự tàn khốc đến nghẹt thở. Video này sẽ đưa bạn theo dõi những khoảnh khắc kịch tính, nơi ranh giới giữa kẻ chiến thắng và kẻ thất bại, chỉ cách nhau trong gang tấc. Hãy cùng khám phá những bí mật chưa từng thấy về cuộc chiến khốc liệt giữa khỉ đầu chó và tinh tinh, nơi bản năng sinh tồn được đẩy lên đến đỉnh điểm. Chào mừng đến với châu Phi hoang dã, những trận chiến khốc liệt giữa khỉ đầu chó và tinh tinh. Ánh sáng dịu nhẹ của bình minh trải dài khắp thung lũng Luanva, đánh thức khu rừng sau một đêm dài tĩnh lặng. Trên những sườn núi đá, một âm thanh sắc bén xuyên qua không trung phá vỡ sự tĩnh lặng. Đó là sắc ma Yubabun, một trong những loài linh trưởng lớn nhất, thông minh nhất và có tổ chức nhất ở miền Nam châu Phi. Chúng xuất hiện theo đàn lớn, di chuyển qua những khu rừng thưa thớt, thảo nguyên và bờ sông. Một con đực trưởng thành có thể nặng tới 40 kg và lớn gấp 3 lần con cái. Bộ lông màu nâu xám của chúng cho phép chúng hòa mình vào cảnh quan đất đỏ và đá rải rác. Nhưng sức mạnh thực sự của chúng không nằm ở cơ thể, mà nằm ở cộng đồng của chúng. Trong đàn, mỗi hành động chăm sóc, mỗi hành động chia sẻ thức ăn và mỗi sự quan tâm dành cho con non đều tạo nên một mối liên kết vững chắc, nâng cao khả năng học hỏi và sinh tồn của chúng. Khỉ đầu chó Sakma là loài ăn tạp tự nhiên. Chúng có thể gặm cỏ, đào rễ cây, hái quả chín, ăn côn trùng và thậm chí bắt chim non hoặc chuột đồng. Sự linh hoạt này cho phép chúng thích nghi với rừng khô, bán sa mạc và thậm chí cả những dãy núi mát mẻ hơn. Vào mùa mưa, đàn khỉ đầu chó tập trung ở những khu vực đầy trái cây dọc bờ sông. Khi mùa khô kéo dài, chúng leo lên vùng đất cao hơn, băng qua những ngọn đồi đá để tìm kiếm nước và thức ăn, bất chấp những nguy hiểm rình rập. Ngay cả trong chính cộng đồng, sự ổn định cũng rất mong manh. Một con đực thống trị nắm giữ quyền lực để dẫn dắt đàn, bảo vệ đàn và duy trì trật tự. Nhưng ở Nuanva, quyền lực không bao giờ là vĩnh cửu. Khi một con đực trẻ hơn, khỏe mạnh hơn, trỗi dậy, hòa bình bị phá vỡ. Trong một khoảng đất trống dưới chân núi, hai con đực đối mặt nhau. Những chiếc răng chạy trốn và con mồi lấp lánh dưới ánh nắng ban mai.
Cả đàn nín thở. Cuộc chiến giành quyền thống trị bắt đầu. Những đợt tấn công dữ dội, tiếng thét chói tai và những đám bụi mù mịt bao phủ không gian. Vũ khí của chúng không chỉ là hàm răng sắc nhọn mà còn là cơ bắp và sức bền. Khi chiến thắng thuộc về kẻ mạnh nhất, trật tự được lập lại. Những con cái tiếp tục chăm sóc những con non, những con đực yếu hơn rút lui, tìm kiếm cơ hội khác ở những vùng đất xa xôi. Cuộc sống vẫn tiếp diễn, nhưng những vết sẹo chiến tranh vẫn còn trên cơ thể chúng và trong ký ức của đàn. Khỉ đầu chó Sakma có hơn 30 loại tiếng kêu riêng biệt, kết hợp với biểu cảm khuôn mặt và ngôn ngữ cơ thể. Theo các nghiên cứu hành vi gần đây, hệ thống giao tiếp của chúng được coi là một trong những hệ thống phức tạp nhất trong số các loài linh trưởng không phải người. Nhờ vậy, bầy khỉ đầu chó không chỉ sống sót mà còn phát triển mạnh mẽ, bất chấp những thách thức khắc nghiệt của tự nhiên và xã hội. Và khi những tiếng kêu cuối cùng tắt dần trong rừng, một màn ánh sáng ban mai tràn ngập khắp thảo nguyên. Xa xa, những đàn linh dương xuất hiện, bước nhẹ trên cỏ, vẫn còn đẫm sương. Một thế giới mới lại mở ra một lần nữa, bởi sự sống luôn được tái sinh sau cơn bão. Trong màn sương mù dày đặc của công viên quốc gia núi lửa, nơi khu rừng nguyên sinh chìm trong hơi thở băng giá của những ngọn núi lửa đang ngủ yên, một bóng hình khổng lồ lặng lẽ hiện ra. Đó không phải quái vật, cũng không phải truyền thuyết. Đó là khỉ đột núi và là sinh vật thần thoại cuối cùng còn sót lại trong thế giới hiện đại. Con khỉ lưng bạc, con đực thống trị, đứng sừng sững như một chiến binh thầm lặng, với chiều cao gần 1,8 mét và cân nặng lên tới 180 kg. Lưng nó được bao phủ bởi một sọc bạc sáng lấp lánh như ánh trăng vỡ vụn trên nền lông đen tuyền dày đặc. Mắt sâu thẳm như vực thẳm, răng nanh sắc nhọn dài tới 5 cm, cánh tay lực lưỡng có thể nghiền nát một thân tre trong nháy mắt. Tuy nhiên, nó không hề khát máu. Nó là một thủ lĩnh, một người bảo vệ, một người cha. Khỉ đột là hiện thân của những chiến binh mạnh mẽ giữa lòng rừng rậm. Chúng không ngần ngại đối đầu và chiến đấu dữ dội mỗi khi xung đột xảy ra, thể hiện sức mạnh và tinh thần mà tôi rất kính trọng. Dưới tán rừng rậm rạp, cuộc sống của khỉ đột diễn ra lặng lẽ nhưng đầy sự phấn khích. Chúng sống theo bầy đàn, đôi khi chỉ có 5 cá thể, đôi khi lên đến 30 cá thể. Do Silverback, vị thần bảo vệ trật tự, an ninh và sự gắn kết, dẫn đầu, chỉ một ánh nhìn của nó cũng đủ để ngăn chặn kẻ xâm nhập. Nhưng trong bầy,
Ánh mắt này dịu dàng như gió. Khỉ đột mẹ vuốt ve con non, dạy chúng đi theo nhau, nhặt lá và nhận biết những âm thanh nguy hiểm. Những tiếng gầm gừ khe khẽ, những cái chạm nhẹ nhàng đầy ý nghĩa. Và đây là cách chúng thì thầm với nhau trong khu rừng cổ thụ. Tôi ở đây, tôi là của bạn. Mặc dù sở hữu sức mạnh to lớn, khỉ đột không ăn thịt. Chúng là loài ăn chay khổng lồ, siêng năng nhai, thân tre, vỏ cây và những cụm lá non. Một con trưởng thành có thể tiêu thụ tới 30 kg thực vật mỗi ngày, và điều khiến các nhà khoa học kinh ngạc là trí nhớ của chúng, giống như bản đồ sống, ghi nhớ từng bụi cây, từng con đường mòn dẫn đến nguồn thức ăn ưa thích, ngay cả sau khi băng qua hàng dặm rừng rậm rạp. Khỉ đột đực là một trong những loài linh trưởng mạnh mẽ và thống trị nhất trong tự nhiên. Trong mùa sinh sản, con đực đầu đàn thường là khỉ đột lưng bạc, có quyền giao phối với những con cái trong bầy. Tuy nhiên, quyết định cuối cùng thuộc về những con cái. Chúng chọn con đực mà chúng chấp nhận. Sự lựa chọn này không chỉ dựa trên sức mạnh mà còn dựa trên trí thông minh và tính cách của con được chọn. Sau khi giao phối, con đực ngã xuống đất, toàn thân thư giãn trong trạng thái mệt mỏi, thỏa mãn. Đó không phải là kết thúc của một cuộc chiến chống lại kẻ thù, mà là một cuộc đấu tranh thầm lặng và thiết yếu để truyền lại sự sống. Sau 8 năm tháng thai kỳ, một sinh vật nặng khoảng 2 kg chào đời, bám chặt vào bầu vú mẹ. Nó sẽ sống bên mẹ trong 3 đến 4 năm. Học mọi kỹ năng cần thiết để sinh tồn trước khi rời đàn, để tự tìm đường đi riêng theo những quy tắc nghiêm ngặt nhằm bảo vệ dòng dõi. Trước đây, quần thể khỉ đột núi đã suy giảm đến mức báo động, nhưng nhờ những nỗ lực bảo tồn không ngừng nghỉ của con người, đến năm 2024, thế giới đã ghi nhận 1,6 cá thể còn sống sót, một con số nhỏ nhưng tràn đầy hy vọng. Giữa vô vàn mối đe dọa, từ nạn săn trộm, bệnh tật đến biến đổi khí hậu, khỉ đột núi vẫn tiếp tục tồn tại, kết nối và yêu thương. Chúng không chỉ đơn thuần là biểu tượng của sức mạnh, chúng là sự phản chiếu của những khía cạnh đẹp đẽ và mong manh nhất của thiên nhiên, chứ không phải của chính chúng ta. Một cái ôm, một ánh nhìn, một gia đình và một di sản cần được bảo vệ đến hơi thở cuối cùng. Trong những khu rừng nhiệt đới rậm rạp của Borneo và Sumatra, một sinh vật đang thong thả bước đi giữa những cây cao chót vót, đó là đười ươi, loài linh trưởng lớn nhất châu Á, được mệnh danh là người của rừng. Với đôi mắt sâu thẳm và ánh nhìn trầm ngâm, dường như chứa đựng cả một kho tàng ký ức Oramboambo. Điều này khiến chúng ta cảm thấy như đang đứng trước một triết gia cổ đại lạc lõng giữa chốn hoang dã.
Cơ thể chúng như những cỗ máy leo trèo hoàn hảo. Cánh tay dài gấp rưỡi chiều dài, cơ thể cho phép đười ươi vươn tới những cành cây, di chuyển uyển chuyển mà không phát ra một tiếng động nào. Chế độ ăn của chúng bao gồm trái cây chín, lá non và đôi khi là mật ong, nguồn dinh dưỡng từ rừng. Chỉ trong một ngày, chúng có thể di chuyển hàng chục km chỉ để tìm quả sung hoặc những chùm quả chín đỏ. Đười ươi sống gần như đơn độc. Không giống như nhiều loài linh trưởng khác thường tụ tập thành đàn, chúng dành phần lớn thời gian một mình lang thang trên các ngọn cây. Tuy nhiên, mối liên kết giữa mẹ và con lại gần gũi đến mức vô cùng cảm động. Một con đười ươi còn bám chặt vào mẹ trong 7 đến 8 năm, học cách hái trái cây, xây tổ bằng lá cây và thậm chí tránh xa những kẻ săn mồi. Mối liên kết mẹ con này trở thành sợi dây kết nối bền chặt nhất trên thế giới đối với những cư dân trong rừng này. Khu rừng nơi đười ươi sinh sống cũng là nơi sinh sống của vô số sinh vật khác. Tiếng kêu vang vọng của những chú chim mỏ sừng đầy màu sắc tựa như đàn dulcimer. Trên nền rừng, những chú voi Sumatra lặng lẽ băng qua, để lại những dấu chân khổng lồ trong giấc ngủ. Phía trước, tiếng gầm vang vọng của hổ Sumatra nhắc nhở chúng ta rằng vùng đất này vẫn còn ẩn chứa những loài săn mồi đỉnh cao. Trong khi đó, những chú khỉ nhỏ phải chia sẻ nguồn thức ăn của chúng với những chú khỉ đuôi ngắn tinh nghịch, trong khi đàn côn trùng tạo nên tiếng rì rào bất tận và bản nhạc bất tận của rừng mưa nhiệt đới. Nhưng những khu rừng đang dần biến mất. Cưa máy và cháy rừng đã cướp đi nơi ở của hàng chục nghìn con đười ươi. Chúng bị di dời, bị săn bắt và nhiều con bị biến thành thú nuôi bất hợp pháp. Quần thể đười ươi đã giảm hơn một nửa chỉ trong vài thập kỷ, khiến chúng trở thành biểu tượng sống của cuộc khủng hoảng đa dạng sinh học. Trong hơi thở chậm rãi của khu rừng, đười ươi gợi nhắc ta về sự mong manh của thiên nhiên. Mỗi ánh mắt của chúng dường như là một lời cầu xin thầm lặng rằng nếu rừng biến mất, không chỉ đười ươi mà cả một phần ký ức của hành tinh này cũng sẽ biến mất mãi mãi. Đây không chỉ là câu chuyện về một loài linh trưởng, mà còn là minh chứng của thiên nhiên, được viết nên bởi những bước chân lặng lẽ trên những cành cây xanh tươi. Một chương sống động của một bộ phim tài liệu về mối liên hệ giữa con người và những cánh rừng cổ xưa.
trong những tầng rừng rậm rạp. Neon, ánh sáng mặt trời chỉ xuyên qua những tia sáng yếu ớt qua tán cây rậm rạp. Trong không gian dường như chuyển động này, một chuyển động tinh tế phá vỡ sự im lặng. Đó là loài tinh tinh, một sinh vật được coi là tấm gương gần gũi nhất của nhân loại. Chúng mang trên mình bộ lông mềm mại, nâu sẫm, khuôn mặt hồng hào gợi nhớ đến làn da người và đôi mắt sáng ngời, thông minh. Khi di chuyển giữa các cành cây, tinh tinh thể hiện một vẻ duyên dáng dường như bẩm sinh. Và khu rừng không chỉ là nơi trú ẩn mà còn là ngôi nhà vĩnh cửu của chúng, với chiều cao từ 1,2 đến 1,7 mét và cân nặng từ 40 đến 60 kg. Chúng gây ấn tượng không chỉ bởi ngoại hình mà còn bởi một sự thật đáng ngạc nhiên. 97,6% DNA của chúng giống hệt chúng ta. Một con số khiến mối liên kết giữa hai loài vừa gần gũi vừa bí ẩn. Nhưng thế giới của tinh tinh không hề đơn giản. Đó là một xã hội có cấu trúc với những cộng đồng lên tới 150 cá thể. Mỗi ánh mắt, mỗi tiếng gọi vang vọng, mỗi cử động của đôi bàn tay dài, khéo léo của chúng đều mang ý nghĩa. Chúng không có ngôn ngữ của con người, nhưng chúng có những luật lệ ẩn giấu, hệ thống phân cấp quyền lực và các chiến lược giao tiếp được tinh chỉnh qua hàng ngàn năm. Khi màn đêm buông xuống, mỗi cá thể lặng lẽ dệt một chiếc tổ cao trên cành cây. Mỗi đêm một chiếc giường mới, vừa là minh chứng cho sức mạnh phi thường, vừa là lá chắn bảo vệ chúng khỏi những nguy hiểm rình rập. Nhưng cũng chính tại đây, bản tính bùng nổ của chúng bộc lộ rõ ràng. Chỉ cần một dấu hiệu đe dọa nhỏ nhất, một tiếng kêu xé toạc, ngay lập tức xé toạc cả khu rừng. Khi hai nhóm tinh tinh chạm trán nhau, cả khu rừng có thể biến thành một chiến trường. Những tiếng kêu như sấm rền, những cuộc đụng độ dữ dội, sức mạnh cơ bắp và những chiếc nanh sắc nhọn biến mọi thứ thành một cuộc chiến sinh tồn. Đây không chỉ là một cuộc tranh chấp lãnh thổ, mà còn là một thử thách về lòng trung thành và sức mạnh tập thể. Chế độ ăn uống của chúng cũng phản ánh trí thông minh đáng kinh ngạc. Trái cây chiếm phần lớn bữa ăn của chúng, nhưng khi thức ăn khan hiếm, tinh tinh biến thành những thợ săn bậc thầy. Máy quay chậm rãi dõi theo một con tinh tinh khi nó cẩn thận bẻ một cành cây nhỏ, cắm vào gò đất và lôi ra những ấu trùng nhỏ xíu. Một hành động đơn giản thể hiện một loại trí thông minh hiếm có với các công cụ của tự nhiên. Ở quy mô lớn hơn, cả đàn hợp tác để săn những con khỉ nhỏ. Cuộc rượt đuổi có thể kéo dài hàng giờ, mỗi tiếng gọi vang vọng như một mệnh lệnh quân đội.
Và khi con mồi cuối cùng gục ngã, cả đàn tụ tập lại để thưởng thức chiến lợi phẩm của một bữa tiệc sôi động sau một cuộc săn đuổi mệt mỏi. Đây không chỉ là câu chuyện về một loài linh trưởng, nó là lời nhắc nhở về chính chúng ta, về trí thông minh, cộng đồng, tình mẫu tử, bạo lực và sự mong manh của sự sinh tồn. Và ở cuối phim, một câu hỏi thầm lặng vẫn còn đó. Và nếu chúng ta mất chúng, liệu chúng ta cũng sẽ đánh mất chính mình? Một ngày hè đang đến trên khắp Ấn Độ. Ngày này giống như mọi ngày khác, sẽ là cuộc đấu tranh sinh tồn cho cộng đồng động vật hoang dã Ấn Độ. Một số loài động vật sẽ không được nhìn thấy mặt trời mọc lần nữa. Đối với chúng, đồng hồ đã đếm ngược. Bây giờ là 6 giờ sáng, một trong những loài động vật đầu tiên xuất hiện từ lúc chạng vạng, cũng là một trong những loài hiếm nhất. Tê giác, một sừng lớn có thể từng sinh sống ở nhiều vùng Nam Á, nhưng hiện chỉ được tìm thấy ở Đông Bắc Ấn Độ và Nepal. Khi trưởng thành, chúng chỉ dễ bị những kẻ săn trộm. Nhưng tê giác Ấn Độ non thường được vua của những đồng cỏ này cầu nguyện. Hổ sẽ diễm giao thoa giữa đêm và ngày có thể hoàn hảo cho săn bắn. Nhưng ngay cả tê giác, con cũng có khứu giác và thính giác phát triển tốt. Con hổ rình rập mẹ và con non có thể là một trong những thợ săn lén lút nhất trong rừng rậm Ấn Độ. Nhưng những con tê giác này biết điều gì đó nguy hiểm sắp đến. Con hổ có nhiều lựa chọn con mồi vào sáng nay. Vùng hoang dã của Ấn Độ đầy rẫy những kẻ săn mồi tiềm năng. Đây là nơi duy nhất trên trái đất mà hổ, báo và sư tử đang rình rập, và gần chục loài mèo săn mồi khác. 5 loài chó hoang cũng lang thang trên đất. Ít nơi nào có nhiều động vật ăn thịt lớn như vậy. Với hàng ngàn loài con mồi phù hợp cho chúng, đây là bình minh trong thiên đường của thợ săn. Kết hợp với những sọc phá hoại của hổ, nó ẩn núp rất kỹ trong bóng tối. Nhưng vào sáng sớm, con hổ này phải rời khỏi chỗ ẩn núp để uống nước từ một hồ nước. Cái hồ nước này yên tĩnh đến kỳ lạ. Những con vật khác nhìn con hổ đi một cách rộng rãi. Riêng con hươu đang trong tình trạng báo động. Chúng dường như biết rằng với cái bụng đầy nước và mệt mỏi sau một đêm săn mồi, con hổ này khó có thể ra khỏi đường để đuổi theo một con hươu chân đất. Đó là một đánh giá được tính toán.
con hươu báo động đang lùi lại với tốc độ vượt trội của mình, sủa vào con hổ để xem nó đang đi đến đâu. Con nai có thể đã giành chiến thắng trong cuộc đối đầu này, nhưng khi con hổ biến mất vào bụi rậm, nó sẽ nhận thấy con hươu nhỏ. Khập khiễng đánh dấu nó là con mồi có khả năng. Đến 8 giờ sáng, ngày mới thực sự bắt đầu. Những con vật sống trong đêm của Ấn Độ đã đi ngủ. Bây giờ là lúc những thợ săn ban ngày bắt đầu vòng đi săn của họ để tìm kiếm một bữa ăn để mang chúng đến một ngày khác. Những kẻ săn mồi của Ấn Độ đang rình rập những rừng theo bầy lên đến 30 con. Chúng có thể phát triển đến kích thước của chó chăn cừu, một loài săn mồi đáng gờm đặc biệt là khi chúng làm việc cùng nhau với số lượng lớn. Ngay cả những con hươu có kích thước đầy đủ cũng là con mồi tiềm năng. Chó rừng duy trì lãnh thổ riêng của chúng, nhưng cũng rất vui khi làm việc và chơi với các nhóm búp bê khác. Cặp đôi trẻ này đã tách khỏi những người khác, có lẽ để bắt đầu cuộc sống riêng của họ. Đánh dấu lãnh thổ của chúng là một công việc khó khăn. Nhưng tuần trăng bật sắp kết thúc. Để bầy mới này thành công, hai con chó này phải là những thợ săn thành công, mà không cần những người bạn cùng bầy khác giúp đỡ. Chúng cần phải giết chết con mồi ngay hôm nay. Nhưng những con vật trẻ và thiếu kinh nghiệm này đã vật lộn. Những con chó săn đang bị săn đuổi. Đối với những thợ săn bầy đáng gờm nhất trong khu rừng Ấn Độ, buổi sáng là thời gian để nghỉ ngơi. Chúng thư giãn trong bóng râm cho đến khi đến lúc tiếp tục cuộc tìm kiếm con mồi liên tục. Sư tử châu Á là loài sư tử duy nhất được tìm thấy bên ngoài châu Phi. Đó là sư tử của đấu trường La Mã. Chúng từng thống trị vùng hoang dã từ đây đến châu Âu. Ngày nay, môi trường sống cuối cùng còn lại của chúng tập trung vào khu rừng Tây Bắc Ấn Độ. Không giống như sư tử châu Phi, sư tử châu Á đực và cái sống khá tách biệt, chỉ thỉnh thoảng mới tụ tập lại để kiếm ăn hoặc giao phối. Phần thời gian còn lại là con cái cai quản trong bầy. Con đực này phải bảo vệ lãnh thổ của mình bằng cách đánh dấu mùi và gầm lên để cảnh báo những kẻ xâm lược. Anh ta có thể kiểm soát tới 180 km vuông rừng. Nhưng anh ta không đơn độc. Anh ta có một đồng minh, có lẽ là một người anh em, giúp anh ta bảo vệ vùng đất của mình. Nhưng ngay cả khi có sự giúp đỡ, những con sư tử này cũng chỉ có thể hy vọng giữ được vị trí dẫn đầu bầy đàn trong vài năm. Phòng thủ của chúng liên tục bị thăm dò. Lần này là một con sư tử trẻ sẵn sàng thử thách bản lĩnh của chúng. Nhưng hai con sư tử phòng thủ là quá nhiều.
và kẻ thách thức trẻ tuổi phải rút lui. Khi mặt trời mọc cao hơn, nhiệt độ mặt đất ở Ấn Độ đã vượt quá 25 độ. Sự thoát khỏi cái nóng bắt đầu kiểm soát cuộc sống và chuyển động của các loài động vật. Cả con mồi và kẻ săn mồi. Đã 4 giờ trôi qua trong hành trình 24 giờ này với động vật hoang dã của Ấn Độ. Những khu rừng rậm rạp của đất nước này là môi trường sống 3 chiều phong phú, nơi các loài động vật không chỉ sống cạnh nhau mà còn ở trên và bên dưới. Những con khỉ xám Ấn Độ này đã đến khu rừng này để tìm kiếm quả sung. Mưa giữa buổi sáng đang đến và cây này cũng sẽ cung cấp nơi trú ẩn như thức ăn. Gần như ở bất cứ nơi nào, chúng mọc cây sung là loài chủ chốt hỗ trợ nhiều loài động vật. Nhiều loài chim, động vật có vú và bò sát dựa vào cây sung hơn bất kỳ nhóm thực vật nào khác trên trái đất. Ở vùng nhiệt đới, chúng là cây sự sống. Thật đáng kinh ngạc, hầu hết các loài cây cực kỳ quan trọng này và tất cả các loài động vật phụ thuộc vào nó đều dựa vào một loại ong bắp cày cực nhỏ để sinh tồn. Chỉ có loài ong bắp cày nhỏ xíu mới có thể xâm nhập vào hoa sung và thụ phấn cho chúng để quả phát triển. Nếu không có ong bắp cày, những cây này sẽ cằn cỗi và các khu rừng nhiệt đới trên thế giới sẽ khác những nơi. Bên dưới cây sung, mặt đất đầy trái cây rụng lên men trong cái nóng mùa hè. Và những con khỉ Ấn Độ đủ tinh vi để tận dụng rượu miễn phí. Bữa trưa dạng lỏng đều thịnh hành với nhóm này. May mắn thay, chúng rất vui khi say. Không quá mệt mỏi và xúc động mà là cảm xúc và sau đó mệt mỏi. Vấn đề là đây không phải là nơi để mất cảnh giác. Một con báo đang ở gần và nó có thích khỉ. Nhiệt độ giữa trưa và độ ẩm cao kết hợp với nhau. Ấn Độ. Mây dòng phát triển khi độ ẩm bị cuốn lên cao bởi không khí ngưng tụ và hứa hẹn mưa. Những thân cây được sân trong vùng đất ngập nước của Ấn Độ thở hổn hển như một cách chống lại nhiệt độ căng thẳng. Chim không có tuyến mồ hôi nên thở hổn hển là một trong những cách chính của chúng để làm mát bản thân. Những thân cây non hơn có thể trú ẩn khỏi ánh nắng mặt trời trong bóng râm của cha mẹ chúng. Nhưng những thân cây này cũng có thể mang đến một cơn mưa rào mát mẻ cho gia đình trẻ của chúng. Ở những ngọn đồi nhiệt đới phía nam Ấn Độ, những cơn mưa buổi chiều đã
đến như chúng vẫn thường đến vào hầu hết các ngày từ tháng 6 đến tháng 9. Ở vùng nhiệt đới, cây có thể ra quả nhiều lần trong năm, tạo ra nguồn cung cấp thực phẩm gần như thường xuyên trong tán rừng. Những quả mít lớn này rất được coi trọng trong rừng. Ngày nay, quả mít được tìm thấy mọc khắp châu Á và châu Phi, nhưng nơi sinh, bản địa ban đầu của chúng được cho là ở đây. Phía Tây, ở những ngọn đồi, những động vật ở phía Nam Ấn Độ, một đàn nhỏ đuôi dài đang làm một bữa tiệc mít vào giờ ăn trưa. Nhưng quyền sở hữu một cây như vậy đang bị tranh chấp gay gắt. Một cuộc xâm lược đang diễn ra. Một đàn lớn hơn và mạnh hơn của những câu chuyện về sư tử đã chiếm lấy cây xua đuổi đàn nhỏ ra. Nhưng đối với những con khỉ chiếc đuôi dài, gần như không thể bị đói vào thời điểm này trong năm. Luôn có một cây ra quả khác dành cho chúng. Ở phía Bắc, những con khỉ say xỉn đã thức dậy, tệ hơn một chút mà. Những kẻ săn mồi như báo là chuyên gia trong việc phát hiện điểm yếu và khai thác chúng. Và những con khỉ uể oải trông giống như con mồi dễ dàng. Chúng thường đủ nhanh nhẹn để trốn tránh một con báo đã mất đi yếu tố bất ngờ. Nhưng không phải vậy. Ngày nay đối với những loài động vật sống ở vùng đất bốc hơi nước, hố nước là nơi trú ẩn. Hàng chục loài cùng chia sẻ nguồn nước, như thể chúng đã đồng ý về một thỏa thuận ngừng bắn, nhưng không phải tất cả đều hạ vũ khí. Lúc này là giữa buổi chiều ở đồng cỏ Ấn Độ, vào thời điểm cao điểm của mùa hè, nhiệt độ có thể lên tới hơn 45 độ C. Làm mát cho hổ là một nhiệm vụ đơn giản. Chúng là những người yêu nước của thế giới mèo. Nhưng tất cả các sinh vật lớn và nhỏ đều tìm kiếm bùn và nước để làm mát. Với thân hình to lớn và rất ít tuyến mồ hôi, tê giác Ấn Độ một sừng phải sử dụng bùn để giữ mát. Khi bùn khô đi, nó sẽ làm ngạt thở bất kỳ ký sinh trùng da nào mà tê giác đang mang theo. Trâu rừng quý hiếm của Ấn Độ cũng tìm nơi ẩn náu, tránh cái nóng và côn trùng cắn chúng. Giống như trẻ con đối với con khỉ bơi, buổi chiều có nghĩa là giờ chơi,
và chiến đấu dưới nước. Tất cả dưới sự giám sát cẩn thận của những con cái lớn tuổi hơn trong bầy đàn. Giám sát trẻ em khi chúng chơi là một cách mà những con cái tuổi mới lớn học kỹ năng làm mẹ của chúng. Hầu hết các loài động vật sử dụng hố nước dường như đã đạt đến một mức để tất cả chúng có thể tận hưởng những lợi ích của nó. Nhưng luôn có những nguy hiểm chờ đợi khi nhiệt độ buổi chiều tăng cao. Mặc dù chúng cần nước, nhưng những con hùa đóng cảnh giác ở mép nước. Những con cá sấu dưới nước rất đói. Phát triển dài tới 5 mét. Cá sấu cướp nước của Ấn Độ được coi là chỉ là những con cá sấu cỡ trung bình. Hươu là loài động vật lớn hơn. Những con mồi chúng thường săn. Nhưng chúng có thể nhịn ăn trong nhiều tháng, nên thời gian đứng về phía con cá sấu này. Một ngày nào đó, một con hươu sẽ thua cuộc và con cá sấu sẽ được khen thưởng vì sự kiên trì của nó. Trong khu rừng gần đó, một con chó rừng vàng mẹ đang vật lộn để giữ đàn con của mình chó con được cho ăn. Lãnh thổ của cô ấy rất khó khăn so với các đàn chó rừng lớn hơn, nên khu vực săn mồi của cô ấy đang bị xóa sạch. Chó con của cô ấy được cho ăn 2 giờ một lần, nên cô ấy chỉ có một khoảng thời gian ngắn để săn mồi cho gia đình. Một cô con gái lớn sẽ trông chừng chó con khi cô ấy đi tìm thức ăn. Chó rừng vàng là một trong những loài chó hoang thành công và phân bố rộng rãi nhất, với phạm vi bản địa trải dài từ Hy Lạp đến Thái Lan và xa về phía nam như Tanzania. Nhưng con chó rừng này không may mắn như vậy. Việc tự đi săn khiến nó gặp nguy hiểm và giảm thiểu cơ hội thành công của nó. Một xác chết đã thu hút nó đến hố nước. Nhưng một con chó rừng lớn hơn từ một bầy đàn giáp ranh đã ở đó. Chấm dứt cơ hội của con cái nhỏ tìm kiếm thịt để giúp nó nuôi đàn con nhỏ của mình. Một số động vật non tốt hơn nhiều
khiến con voi con này phải chịu sự che chở của mẹ. Con voi con này không có gì phải sợ và có thể khám phá niềm vui dưới nước. Phải mất một thời gian để làm quen với việc sử dụng nước. Với tới 40 giác quan trong cơ thể chạy qua nó. Đây là một phần giải phẫu quan trọng cần làm chủ. Và cũng là một phần cực kỳ nhạy cảm. Bằng cách đặt đầu voi xuống đất, voi có thể cảm nhận được rung động từ các động vật gần đó với chi tiết. Nhưng thậm chí còn mạnh mẽ hơn là khả năng ngửi của voi, với khứu giác có thể mạnh hơn nhiều lần so với chó. Có lẽ rất ít thứ thoát khỏi sự chú ý của voi, đặc biệt là khi chúng bảo vệ con non của chúng. Sau khi mang thai kéo dài gần 22 tháng, con non dài nhất trong số các loài động vật có vú này sẽ được mẹ, dì và chị em chăm sóc thêm 10 đến 15 năm nữa. Mới chỉ vài ngày tuổi, con non này đã nặng khoảng 90 kg và cao khoảng 1 mét. Nhưng khi có hổ, nó vẫn gặp nguy hiểm và phải được đàn bảo vệ tốt. Đây không phải là con mồi mà hổ đang tìm kiếm, nhưng có rất nhiều loài động vật để nó lựa chọn. Và trước khi ngày kết thúc, nó sẽ giành được danh hiệu là thợ săn hàng đầu của khu rừng Ấn Độ. Khi ngày mới Ấn Độ bắt đầu đến, nhiệt độ ở vùng đất thấp vẫn rất nóng. Chỉ cần một làn gió nhẹ, đồng cỏ có thể ngột ngạt và các loài động vật di chuyển chậm chạp như thể đang ngất ngây. Những con chó rừng trẻ đã tách khỏi đàn vẫn đang săn mồi. Sau một ngày dài nóng nực, loài hươu đang gặm cỏ ở mức thấp và có thể là cơ hội tốt nhất để kiếm bữa ăn mà những con chó này sẽ có hôm nay. Chúng tiến về phía trước, đàn hươu chọn ra một con kiến lớn, con này đực. Những kẻ săn mồi như chó rừng thường nhắm vào những con nhỏ, yếu và chậm. Nhưng hôm nay, cặp chó này đang theo đuổi phần thưởng lớn nhất cho nỗ lực của mình. Trong bụi rậm, con kiến đực có rất ít cơ hội trốn thoát. Nó lao về phía bãi đất trống hơn, nơi nó có thể đạt được chuyến bay đầy đủ. Nhưng những con đói thì nhanh hơn. Khi ngày tàn và nhiệt độ mát mẻ trên sàn rừng, một cuộc chiến giành quyền giao phối lâu đời đã bắt đầu. Những con rùa này chỉ được tìm thấy ở Tây Nam Ấn Độ. Chúng nghỉ ngơi vào ban ngày và trở nên năng động vào cuối buổi chiều. Hai con đực này có một vấn đề cần giải quyết. Ai sở hữu mảnh đất này và có quyền giao phối với một con cái? Con đực trẻ hơn bên trái hy vọng sẽ truyền đạt được thông điệp của mình về nhà, nhưng anh ta sẽ không giành được một con rùa cái nào vào đêm nay.
chiến lợi phẩm của cuộc chiến thuộc về kẻ chiến thắng. Anh ta có thể cảm nhận được rằng con rùa cái đã sẵn sàng giao phối. Nhưng trước tiên anh ta phải thì thầm những lời ngọt ngào theo kiểu rùa. Có vẻ như con rùa đực có một tiết mục hạn chế. Và phụ nữ thích đàn ông ít nói. Cuối ngày, kênh Ấn Độ bị thu hút bởi một xác chết. Một con trâu đã chết trong cái nóng mùa hè. Và đám đông những kẻ ăn xác thối đang tụ tập. Mùi hương đã lan tỏa khắp khu rừng. Mẹ chó rừng thiếu, cả thức ăn và sữa đều biết rằng đây có thể là cơ hội cuối cùng của cô ấy trong ngày hôm nay, để có một bữa ăn nuôi sống gia đình. Những chú chó còn hiếm khi bị bỏ lại một mình, nhưng cơn đói đang đẩy những chú chó này đến cực độ. Cô con gái tuổi mới lớn của cô ấy tham gia cùng cô ấy để dò thám mùi hương. Có sự cạnh tranh giữa các loài khi một cơ thể đang được chia cắt. Kền phải rút lui khi một con lợn rừng đến. Trong khi những con lợn cái di chuyển theo nhóm được gọi là máy giò, những quả bóng đực lớn thường đơn độc. Với một vết cắn làm nứt xương, những con vật khác khôn ngoan khi tránh chúng. Nhưng gia đình chó rừng đói nhiều hơn là khôn ngoan ngay bây giờ. Trên khắp Ấn Độ, đêm sẽ sớm buông xuống, mang đến mối nguy hiểm mới. Những người thợ săn sẽ có mưa miễn phí trong rừng và đồng cỏ. Cho đến lúc đó, chỉ còn vài giờ ngắn ngủi trong ngày để động vật hoang dã tồn tại. Con hổ đang rình rập. Cô ấy là một thợ săn. Lúc chạng vạng có nghĩa là cô ấy tỏa sáng trong ánh sáng mờ ảo của bình minh và hoàng hôn. Sáng sớm này có rất nhiều hươu ở hố nước, bao gồm cả một con mèo lớn với một khập khiễng rõ ràng. Đã đến lúc con hổ lặng lẽ quay trở lại vũng nước trong, hy vọng gặp lại con báo gẫm nhỏ. Cô ấy vượt qua những con khỉ cảnh giác. Hua Samba, bình thường cảnh giác vẫn đang lội nước là mục tiêu lý tưởng cho một con hổ. Nếu cô ấy tấn công khi chúng đang ở dưới nước, chúng sẽ phải đi bộ trước khi chúng có thể chạy. Bùng nổ ra khỏi các khối. Sự hiện diện của cô ấy được truyền đi để mọi người nghe thấy. Nhưng đã quá muộn đối với một trong những con hươu Samba. Cố cắn đứt xương sống của cô ấy, đảm bảo một cái chết nhanh chóng cho con hươu. Đêm vẫn chưa bắt đầu và công việc của con hổ này đã hoàn thành. Cô ấy có những đứa con ẩn náu xa trên những ngọn đồi, nên việc mang bữa ăn về nhà sẽ là một hành trình dài đối với cô ấy. Khi ngày sắp kết thúc, có một sự thay đổi trong số các loài động vật của Ấn Độ. Những thợ săn đêm đang thức dậy và chờ bóng tối buông xuống.
trong khi những loài động vật ban ngày đang rút lui về nơi trú ẩn mà chúng sử dụng để được an toàn sau khi mặt trời lặn. Những chú chó rừng con vẫn còn một mình. Gia đình của chúng vẫn chưa trở về và những chó còn quá nhỏ để tự vệ. Nếu không có người giám hộ trưởng thành, chúng khó có thể vượt qua đêm. Như thể để cảnh báo về mối nguy hiểm của chúng, một đàn khỉ đầu chó tiến đến hàng, khiến lũ chó con hoảng sợ. Khi thấy xác trâu nước, những con chó rừng trưởng thành không thể chờ đến lượt mình nữa. Chúng phải ăn hôm nay nếu muốn đàn con của chúng sống sót. Nhưng chúng phải trở về hang trước khi trời tối vì cùng lý do. Nhưng chia sẻ bữa ăn với lợn rừng là một trò chơi nguy hiểm. Những con chó rừng đói thậm chí còn cắn nhau khi vội vã để kiếm thức ăn. Khi nhiệt độ trong ngày giảm xuống còn 20 độ, tê giác trở nên năng động hơn. Đầu buổi tối là thời điểm lý tưởng để gặm cỏ, nhưng hai con tê giác này lại có những thứ khác trong đầu. Một con đực bị thu hút bởi mùi của con cái. Những con vật này hiếm khi hòa nhập với nhau, và tối nay cũng không ngoại lệ. Nhưng trong thế giới tê giác, một cuộc chiến nhỏ cũng là một phần của dạo đầu cũng như đuổi bắt. Kiểu tán tỉnh này, hành vi có thể kéo dài trong nhiều ngày. Nhưng đối với hai người này thì đêm nay là đêm. Giao phối có thể mất hơn 1 giờ. Và khi xong, con cái sẽ đi lang thang và mong đợi không còn liên quan gì đến con đực nữa. Bóng tối đã đến, nó sẽ che giấu nhiều hành động chết người, nhưng nó cũng là lớp áo bảo vệ cho nhiều loài động vật, che giấu chúng khỏi con mắt tò mò của thợ săn. Khi bóng tối buông xuống khắp Ấn Độ, đã đến lúc nhiều loài động vật bắt đầu công việc trong ngày của chúng. Ca đêm đang đến. Hồ nước hoạt động cả ban đêm lẫn ban ngày, hàng trăm con mắt sáng lên từ bề mặt của hồ. Một số trong những con mắt này thuộc về những kẻ săn mồi cá sấu. Ếch nhảy lên để thoát khỏi chúng khi những con cá sấu học cách săn mồi. Cách tốt nhất để chúng bắt ếch là dồn chúng vào một bờ. Nhưng những kẻ cướp trẻ này không đơn độc. Ngoài ra, những con trưởng thành đang sử dụng một kỹ thuật tương tự trên cá. Làm việc cùng nhau để dẫn chúng trở thành một bữa ăn. Cá sấu là một trong số ít loài cá sấu mà cả cha và mẹ đều chăm sóc con non trong vài tuần sau khi trứng nở. Vì vậy,
Đây có thể là một gia đình cá sấu cùng nhau đi săn. Nhưng cá sấu là loài ăn thịt đồng loại, vì vậy những con non sẽ khôn ngoan để giữ vùng nước nông. Một số loài động vật như gấu lười ở Ấn Độ và Sri Lanka hầu như chỉ là động vật sống về đêm. Kẻ săn mồi mà những con gấu này cảnh giác nhất là con người. Loài cầy hương thông thường giống sông này có nhiều điều phải lo lắng. Một con báo đã bắt được mồi của cầy hương và đang rình rập nó. Cơ chế phòng thủ chính của cầy hương là giải phóng mồi khó chịu từ bên dưới đuôi của nó. Nhưng giống như hầu hết các loài động vật, cách phòng thủ đầu tiên của chúng là chạy trốn. Chúng là những chuyên gia leo trèo. Báo hoa mai là loài mèo lớn có khả năng leo trèo cao nhất, nhưng chúng không phải là đối thủ. Còn cầy hương không có nơi nào khác để đi khi báo hoa mai cẩn thận đi xa hơn ra ngoài trên một cành cây để kiếm thức ăn. Với một cú nhảy thực sự là tử thần, cầy hương nhảy đến nơi an toàn để lại báo hoa mai chỉ còn là một chiếc mũ mắc kẹt trong một cây. Ai? Trong một hang ngầm, một con trăng Ấn Độ cái đang cuộn chặt quanh đống trứng của mình. Trong 2 tháng, nó đã canh gác chúng, thỉnh thoảng run rẩy để giữ ấm cho chúng. Nhưng nhiệm vụ của nó đã hoàn thành. Con của nó có thể tự giải thoát khỏi những quả trứng da của chúng bằng cách cắt đường vào thế giới bằng một chiếc răng trứng sắc nhọn. Với chiều dài lên đến nửa mét, những con trăng non này đã sẵn sàng săn những loài động vật nhỏ như chuột. Nhưng nguồn dinh dưỡng từ trứng của chúng có nghĩa là chúng vẫn còn vài ngày nữa trước khi phải giết. Dưới sự che chở của bóng tối, con trăng Ấn Độ mới nở này đang tìm đường đến một con suối gần đó để thức uống đầu tiên. Giống như hầu hết các loài trăng nhiệt đới, con trăng non này là một vận động viên bơi lội tuyệt vời. Nó thường săn mồi từ dưới nước. Nó có thể ở dưới nước tới 30 phút mỗi lần. Nó không phải là loài săn mồi duy nhất sử dụng dòng suối này. Nó trông giống như một con mèo nhà trở nên hoang dã, nhưng đây là một loài mèo hiếm. Chúng sống với số lượng nhỏ trên khắp châu Á và có thể nặng hơn 10 kg. Như tên gọi của chúng nổi tiếng với việc săn mồi. Nhưng những con mèo này đủ mạnh để bắt những con bê nhỏ và chó. Một con rắn nhỏ chỉ là một món ăn nhẹ cho một con mèo.
kết thúc cuộc đời của con trăng Ấn Độ non ngay khi nó bắt đầu. Hàng năm, khi mùa khô đến, sông Masai Mara trở thành điểm dừng chân cho cuộc di cư vĩ đại nhất trên trái đất. Những đàn linh dương đầu bò, ngựa vằn và linh dương Thompson đối mặt với nguy hiểm khi băng qua vùng nước dữ dội, nơi hàm cá sấu ẩn núp dưới mặt nước đục ngầu, lạnh lùng chờ đợi để kết liễu một sinh mạng. Giây phút ấy, thiên nhiên dường như nín thở, sự sống và cái chết chỉ cách nhau một bước nhảy vọt. Kenya là nơi thiên nhiên không chỉ tồn tại mà còn sống động, mãnh liệt và tràn đầy sức sống khắp những đồng bằng rộng lớn, giữa những bụi cây, bụi rậm và những cánh rừng thưa thớt. Cuộc sống vẫn tiếp diễn không ngừng nghỉ. Ngũ đại hay năm loài động vật biểu tượng của lục địa châu Phi lần lượt xuất hiện như những nhân vật chính trong một bộ phim hoang dã. Voi châu Phi lặng lẽ nhưng oai vệ, tê giác bí ẩn và quý hiếm, trâu rừng bướng bỉnh và kiên cường, báo hoa mai uyển chuyển như cái bóng, và dĩ nhiên vua sư tử, vị vua của thảo nguyên. Ngoài ra, Kenya còn là nơi sinh sống của hàng ngàn loài chim, linh dương, hươu cao cổ, hà mã, linh dương đầu bò và vô số loài bò sát. Mỗi loài là một nốt nhạc riêng biệt trong bản giao hưởng sinh tồn. Trong số đó, sư tử là sinh vật khiến cả thiên nhiên yên lặng mỗi khi nó gầm lên. Với bờm vàng rực rỡ, sải bước uy nghiêm và đôi mắt mạnh mẽ, sư tử là biểu tượng sống động của sức mạnh và quyền năng. Masai Mara là khu bảo tồn nổi tiếng nhất Kenya, và những đàn sư tử lớn sống trong các cấu trúc xã hội được tổ chức chặt chẽ. Trái ngược với hình ảnh đơn độc của những loài mèo lớn như hổ hay báo, sư tử sống theo bầy đàn. Một con đực đầu đàn, hoặc đôi khi là một cặp anh em, dẫn đầu đàn và sư tử con. Mối liên kết chặt chẽ, kỷ luật và vai trò được phân định rõ ràng của chúng, tạo nên một tập thể mạnh mẽ như một bộ lạc. Mặt trời thiêu đốt thảo nguyên Kenya vào những ngày cuối cùng của mùa khô, khi cái nóng dường như làm nứt nẻ mặt đất. Ở vùng đất khô cằn này, sông Masai Mara, mặc dù gần như khô cằn, vẫn là điểm đến quan trọng cho vô số loài. Một đàn trâu rừng hùng mạnh, hàng trăm con, chậm rãi tiến về phía bờ sông, nơi còn sót lại vài vũng nước bùn. Sừng cong của chúng như vũ khí chiến tranh, lấp lánh dưới ánh mặt trời. Chúng cúi đầu uống nước, thân hình đồ sộ thở hổn hển trong cái nóng ngột ngạt. Một vài con cái nghỉ ngơi dưới bóng râm của những bụi cây thưa thớt.
Trong khi những con bê lấm lem bùn đất nép mình bên cạnh mẹ, không khí có vẻ yên bình, nhưng giữa thảo nguyên, mọi thứ có thể thay đổi trong chớp mắt. Cách đó không xa, dưới một cây cautia khô héo, những hình thù màu vàng sẫm nằm bất động giữa đám cỏ cao. Một đàn sư tử, vài con cái trưởng thành và một con đực già nằm nghỉ, nhưng ánh mắt của chúng không bao giờ rời khỏi đàn trâu. Chúng không cần tín hiệu, không cần lời nói, chỉ cần ánh mắt và những chuyển động nhẹ của đuôi là đủ để cả đàn hiểu rằng cơ hội đã gần kề. Gió đổi hướng, mang theo mùi mồ hôi nồng nặc và tiếng vó ngựa dồn dập trên bùn. Một cuộc săn đã bắt đầu, tốt hơn, một trận chiến sắp bắt đầu. Trong chớp mắt, bầy sư tử sẽ nhảy dựng lên, phá vỡ sự im lặng của mặt đất, tấn công bầy đàn bằng tất cả sức mạnh và bản năng của hàng thiên niên kỷ. Máu, bùn đất và bụi đất hòa quyện trong vũ điệu sinh tồn không ngừng nghỉ. Sau một cuộc rượt đuổi nghẹt thở, bầy sư tử cuối cùng cũng hạ gục được con mồi. Chúng bắt đầu xé xác con mồi, tận hưởng hương vị tươi ngon chưa từng có. Đó là phần thưởng xứng đáng cho kẻ chiến thắng sau một trận chiến sinh tử. Nhưng ngay cả với vua sư tử, ngai vàng cũng không phải là vĩnh cửu. Trong thế giới sư tử, cuộc sống là một chuỗi những trận chiến không ngừng nghỉ. Nhưng những con sư tử trưởng thành liên tục thách thức lẫn nhau để giành quyền lực, để kiểm soát đàn, và cùng với đó là quyền sinh sản. Những cuộc chiến tàn khốc này có thể kéo dài hàng giờ, để lại những vết thương sâu hắm hoặc kết thúc bằng cái chết. Khi một con đực mới soán ngôi con đực thống trị, nó thường giết chết tất cả con non của con đực bị đánh bại, buộc những con cái phải đồng dục lại, bắt đầu một chu kỳ sinh học khắc nghiệt, điều cần thiết nhất cho sự tiến hóa. Giữa không trung và sa mạc Kalahari, nuốt chửng mọi sự sống, ẩn chứa một kỳ quan thiên nhiên mang tên Okavango, từ một vùng đồng bằng nội địa hiếm hoi, nơi dòng sông không chảy ra biển mà biến mất vào lòng đất khô cằn. Hàng năm, khi lũ lụt tràn về từ Angola, đồng bằng Okavango như thức tỉnh như một phép màu. Và chính vào khoảnh khắc này, các loài động vật bắt đầu cuộc hành trình dài từ khắp mọi nơi đổ về nơi đây. Sau khi vượt qua hàng trăm dặm sa mạc nóng bỏng, những đàn trâu, hươu cao cổ, linh dương và hoang dã cuối cùng cũng tìm thấy những vũng nước mát lành, sảng khoái.
Với mỗi bước chân chìm xuống nền đất mềm ẩm, chúng vội vã chạy đến mép nước, uống nước và lặn xuống, như thể để giải cơn khát đã tích tụ suốt mùa khô. Đó là khoảnh khắc tái sinh, khi những sinh vật kiệt sức tìm thấy sức sống mới trên một vùng đất dường như hoàn toàn khô cằn. Trên một đồng bằng phủ đầy cỏ xanh tươi, nơi nước đã rút sau mùa mưa để lại đất ẩm ướt và mềm mại, và những bóng đen vàng sẫm nằm ai am liềm bất động. Đó là một đàn sư tử đang chăm chú theo dõi từng bước chân của một đàn linh dương đầu bò đang chạy vụt đi từ xa. Sự yên lặng đến ngột ngạt. Những làn gió nhẹ lướt qua bãi cỏ, mang theo mùi hương của đất và sự sống. Giữa thảm thực vật tưởng chừng như yên bình, chỉ có đôi mắt vàng của những chú sư tử chuyển động, quan sát, phân tích, chờ đợi. Không khí không phải là một trò chơi sức mạnh, mà là một nghệ thuật của thời gian. Và đồng cỏ Okavango là sân khấu mà bản năng, chiến lược và sự kiên nhẫn kết hợp để tạo nên một màn trình diễn sinh tồn ngoạn mục. Khi con sư tử đầu tiên nhảy ra khỏi đám cỏ cao, đàn sư tử bị thôi miên bùng nổ trong hoảng loạn. Tiếng vó ngựa nện trên cỏ ẩm ướt và tiếng thở hổn hển vang vọng khắp nơi. Bầy sư tử bắn ra như những mũi tên sống đồng, xé toạc gió và thảm thực vật, săn đuổi con mồi dưới cái nắng thiêu đốt mặt đất. Trên những cánh đồng Okavango, nơi mọi thứ dường như là biểu tượng của hòa bình và sự phi nhiêu ẩn chứa một chiến trường khốc liệt nhất của cuộc sống. Tại đây, mọi sinh vật đều phải lựa chọn chạy trốn hay chiến đấu, chờ đợi hay vồ lấy. Dù là kẻ săn mồi hay con mồi, mỗi ngày đều là một canh bạc sinh tồn. Cuộc sống vẫn tiếp diễn như một vòng tuần hoàn bất tận. Và cái chết của linh dương đầu bò hôm nay chính là thức ăn của bầy sư tử, là năng lượng để duy trì đàn con trong tương lai. Không có chiến thắng tuyệt đối, chỉ có sự cân bằng mong manh, lạnh lẽo và vô cùng đáng sợ giữa những làn gió thổi qua những cánh đồng Okavango. Đồng cỏ châu Phi trải dài bất tận, với những đồng cỏ vàng óng và những cây keo rải rác mang đến môi trường sống lý tưởng cho sư tử. Khí hậu ở đây khắc nghiệt, với mùa khô kéo dài, nhiệt độ cao xen kẽ với mùa mưa ngắn. Khi cỏ lại xanh tươi, sự thay đổi này tạo nên nhịp sống đặc trưng, nơi các loài động vật liên tục di cư để tìm kiếm thức ăn và nước uống. Kẻ săn mồi sư tử cũng luôn theo sát những cuộc di cư này. Sư tử thảo nguyên có thân hình to lớn, vạm vỡ, với bộ lông vàng nhạt giúp ngụy trang hoàn hảo giữa đám cỏ khô. Con đực nổi bật với bờm dày, không chỉ biểu tượng cho sức mạnh mà còn là sự bảo vệ khi chiến đấu.
Chúng không giỏi leo trèo như báo hoa mai, cũng không nhanh bằng báo Gepa, nhưng bù lại chúng có sức mạnh và khả năng hợp tác nhóm đáng kinh ngạc, cho phép chúng hạ gục ngay cả những con mồi lớn như trâu rừng, ngựa vằn và linh dương đầu bò. Không giống như hầu hết các loài mèo lớn sống đơn độc, sư tử thảo nguyên là loài động vật có tính xã hội với cấu trúc bầy đàn phức tạp. Một đàn thường bao gồm 10 đến 15 cá thể, do một hoặc hai con đực đầu đàn dẫn đầu. Sư tử có nhiệm vụ săn mồi và nuôi dưỡng sư tử con, trong khi sư tử đực bảo vệ lãnh thổ và đàn khỏi những kẻ xâm nhập. Sự thống nhất và phân chia nhiệm vụ rõ ràng này khiến chúng trở thành những thợ săn hiệu quả nhất trên thảo nguyên. Những chú sư tử con, bộ lông vẫn còn loang lỗ, chạy nhảy và đuổi bắt nhau trên cỏ, treo lên lưng sư tử mẹ và chơi đùa với tai và đuôi của mẹ trong một trò chơi bất tận. Mỗi lần tấn công vụng về là bài học săn mồi đầu tiên của chúng. Trên vùng đất khô cằn này, sự chăm sóc của mẹ là pháo đài an toàn nhất cho những sinh linh bé nhỏ này. Và trong những khoảnh khắc yên bình hiếm hoi này, thảo nguyên dường như yên lặng, chỉ còn lại tiếng gió và hơi ấm của gia đình sư tử. Châu Phi một thiên nhiên hoang sơ, hùng vĩ nhưng đầy thử thách. Và mỗi khoảnh khắc được ghi lại không chỉ là câu chuyện về động vật, mà còn là minh chứng cho sức mạnh kỳ diệu của sự sống. Hãy tiếp tục đồng hành để khám phá thêm nhiều bí ẩn chưa từng được kể của lục địa này. Trong thước phim tài liệu này, bạn ấn tượng nhất các cư dân nào? Và bạn hãy cho tôi biết dưới phần bình luận có được không?